phân bón đóng một vai trò vô cùng quan trọng trong sản xuất nông nghiệp. Tuy nhiên, việc lạm dụng phân bón hóa học đã gây ra những hậu quả nghiêm trọng đối với môi trường, tác động xấu đến đất trồng, làm ảnh hưởng đến chất lượng và an toàn nông sản, ảnh hưởng đến sức khỏe con người. Công nghệ sinh học nano cho phép chúng ta tạo được các sản phẩm nano tích hợp giúp cây trồng sinh trưởng, phát triển tốt, nâng cao năng suất và chất lượng nông sản. Với nỗ lực nhằm tạo ra các sản phẩm nano chất lượng, thân thiện với môi trường, công ty sinh học ứng dụng Nissi đã cho ra đời sản phẩm Mancozip Nano. Sự khác biệt của Mancozip Nano so với sản phẩm truyền thống đó là Mancozip Nano với bột màu xanh ngọc cẩm thạch, khi tác dụng với nước sẽ đổi màu chuyển thành màu cam, đặc biệt không bám màu trên trái. Nissi, đồng hành cùng phát triển vì lợi ích nhà nông.